and all living beings. Please turn the wonderful Dharma wheel to teach and guide us how to end birth and death, leave suffering and attain bliss, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức thắng thịnh, bi thứ pháp hội cập nhật thiết chúng sanh, tịnh chuyên diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như á liêu sanh thoát tư đi khổ đắc lạc, tất chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Namo Sadanto Suchedoye Alahadi Samyao Samputosye. Namo Sadanto Suchedoye Alahadi Samyao Samputosye. Namo Tathagata Toya Daya Alahade Tamyo Tambo Datoa. Namo Tathagata Toya Alahade Tamyo Tambo Datoa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now I'm able to see and hear. I will receive and maintain it. I'm bound to fathom the thus come one's true and actual principles. Wu shang sheng she wei miao fa bai jie wan jie nan zao yu wo jin jie wen de shou qu yan jie ru lai zhe shi yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable YongHua, Venerable left home people, and all good advisors, Amitofo. Chư Phật Bồ Sát, Sư Phụ Sang Rần, các vị chư cha rần, các vị sang chư sư, Amitofo. Chư Phật Bồ Tát kính thưa thầy Tiến Hóa, quý vị thầy cô và quý vị thiện tri thức, A Di Đà Phật. Okay, we are here. Today is the 12th of November, 2017. We're in Blue Mountain Temple in Rosemead, California, to continue discussing the Sixth Patriarch Sutra. So getting so close to Black Friday, so I can't wait. But until then, sắp tới lúc mà cuối năm mà sắp đến mua đồ rẻ tiền dễ sợ lắm. You translate into Chinese for her? Very good. But she understands. Okay. Let's see, where were we? Huh? Is there a question? Có ai thắc mắc không? From the last Sunday, there's a question. Yes? What is sudden enlightenment? What is sudden enlightenment? Okay, for reference, để mình nhắc lại một tí, because I'm getting old and I don't remember anymore. Thầy càng ngày càng già, thầy nó càng mau quên lắm. Nhất là ăn no nê buổi sáng trưa chủ nhật, cái gì cũng quên hết. Especially after a good meal on Sunday morning at lunch. Bao nhiêu bài học trả lại cho thầy hết. So the Sixth Patriarch, the text says he's at the age 24, the Heard Sutra, and awoke with the way. And when the Hoàng Mei to seek certification. Okay? Là lớn 24 tuổi nhờ nghe kinh mà ngộ đạo, rồi đến viếng Hoàng Mai để mà cầu ấn khả. Alright. And so
So he grew up in hardship, in a poor educated, in confusion. Cái tình trạng rất là khó khăn cho lục tổ là ngài sinh trưởng trong cái môi trường rất là nghèo khó và không có học thức, phải đi làm việc để mà nuôi, để mà nhà không có tiền để đi học, no money to get any education. So he imagine himself living in the dark for 24 years. Okay, quý vị tưởng tượng mình sống trong cái tối tăm 24 năm liên tiếp. Okay, it's very difficult circumstances. Thời cái tình hình nó khó khăn dễ sợ. And one day he heard layman recite sutra according to sixth patriarch his own mouth. And he says, I became enlightened. Chính cái miệng ngài lục tổ nói rằng tôi nghe kinh đó, nghe cái người ta tụng cái kinh một cái, tôi đắc đạo, tôi giác ngộ. Bỗng nhiên là just like you know, the mind is so confused. Cái tâm nó tối tăm dễ sợ lắm. And when he heard something, mà nghe cái lời kinh một cái đó, okay, all of a sudden a light bulb went off in his brain. Giống như có cái đèn bật lên trong óc như vậy. Now everything is so clear. Bỗng nhiên nó sáng dễ sợ lắm. Okay, that means he became enlightened, như vậy đắc giác ngộ. Okay, and as you will notice throughout this sutra, quý vị nghe cái để ý trong cái kinh lục tổ này, why is it so popular? Quý vị biết tại sao kinh lục tổ nó rất là thịnh hành không? Người ta thích nghe kinh lục tổ. Number one, of course, is that because it's very easy and simple to understand. Thứ nhất là kinh nó rất là giản dị, nghe dễ hiểu. Right? It's very easy to understand. Even you know, men can understand. Ngay cả đàn ông hiểu cũng được nữa. Okay? And what's the second reason? This is what is not obvious to you. Cái quý vị không biết. What's special about Sixth Patriarch Sutra is throughout the sutra it talks about sudden enlightenment. Cái kinh lục tổ đặc biệt cái chỗ là nói về cái pháp đốn ngộ. Sudden enlightenment. Tuân ngộ. Đốn ngộ. What does it mean? Đốn ngộ meaning that all of a sudden you are something happened. Bỗng nhiên cái chuyện như just like typical of the sixth patriarch's life, giống như là đích thị cuộc đời ngài lục tổ như vậy đó. 24 năm trời cái đời nó tối tăm, óc tối tăm không biết đường nào mù mò. For 24 years, first 24 years of his life, he's so confused. The mind is in the dark, doesn't know which way to turn. Mò hoài không tìm ra đường. He could not find a way. He could not find, you know, he had no idea what to do with his life. Okay, không biết làm gì hết á. Mù mịt dễ sợ lắm. Okay, and all of a sudden, boom, the light went on, and everything becomes so clear. Bỗng nhiên bật cái đèn một cái, thì bỗng nhiên thấy sáng nó bật lên. That is called sudden enlightenment. All of a sudden, in the dark, and all of a sudden, something triggered, and everything becomes clear. Mình đang tối tăm, bỗng nhiên bật cái đèn một cái, nó tức tốc, in one instant, one split second, your head clears up. Óc quý vị nó sáng ra. That's called sudden enlightenment. You become, that's attain sudden enlightenment. Yes, sir. When you said sudden enlightenment, it means like they understand all the dharma, all the sutras, or only that one that they are referring at that moment. So typical of Westerners. You need to know right away, what does it mean? What do they understand? What's the big deal about sudden enlightenment, right? Unreasonable. Người Tây phương người ta hỏi, the question is that, you know, what is this enlightenment? Sudden enlightenment is he understands what? He understands about physics, geometry, math, you know, medicine, you know, astronomy. Is it a Carl Sagan or Stephen Hawking or something, right? Would you call Stephen Hawking a sudden enlightenment? Okay, enlightened being. Fair question, câu hỏi rất là có lý. Người Tây phương vậy. Hỏi là giác ngộ là sao? Giác ngộ có nghĩa mình hiểu là vật lý, mình hiểu toán, mình hiểu cái gì giống như mấy cái khoa học gia như vậy đó.
Anh hiểu tại sao người ta nghe kinh mà ngủ gật. Yes sir, what is it? It's not an accumulation of knowledge, it's a state of consciousness. Thank you. It's not, according to someone, he says, it's not accumulation of knowledge. He says it's a what? A level of consciousness, a state of consciousness. Cái này không phải là cái sự phối hợp của cái tri kiến của mình, mà bỗng nhiên cái thức mình nó thức tỉnh. Just like you wake up, just you wake up from your dream. This is the analogy. Like you live like you're dreaming, như quý vị đang mơ mộng. You say, oh, you're driving down Pacific Highway and the wind blowing in your hair and your ears. Giống như quý vị lái xe rất là sung sướng với đường danh lam phong cảnh. Okay, and all of a sudden from your dream, you wake up, bỗng nhiên đang mơ mộng, bỗng nhiên thức tỉnh lại. And then you realize, wait a minute, I'm still in my bed. Mình thấy là mình, đang nằm, thiệt ra sự thật của mình đang ngủ trên cái giường của mình. My reality is that I'm lying on my bed. I'm nowhere. I'm not driving a Bentley convertible. Không phải là cái trong cái giấc mơ mình tưởng là mình lái chiếc xe là mắc tiền sang trọng dễ sợ. Không có. Thiệt ra mình đang nằm trên cái giường mà ọp ẹp của mình. That's a reality. Okay? Everyone's leaving. What's happening? Bathroom is clogged. Thì the women do that a lot in this temple. And so what is a certain enlightenment? What do you awaken to? What is you understand? Thấy được cái gì? It's a fair question. Thấy được cái gì? Why are they, what they awaken to? Thức tỉnh được về cái chuyện gì? Right. What do you awaken to? Có ai biết thức được cái gì? Biết được cái gì không? Cô Quảng Ngân biết không? Let's ask Master HuiNeng disciple. Hỏi đệ tử Ngài Tiến Hóa thì họ có biết không? Hả? Do you understand? He said, you see the suffering, thấy được cái khổ. Who else? Khổ thì mở mắt ai cũng thấy. You open your eyes, you see suffering everywhere. Yes, sir. True emptiness? No, he doesn't see true emptiness. Anyone? What does he see? What does he awaken to? Bỗng nhiên thấy được cái gì? What makes him different than before? What is it he understands that he could not understand before? Thấy được cái gì mà trước giờ ông thấy được? Yes, that's ma'am. He said his ignorance. No, not quite. It says impermanence. You understand no thought? No thought. Yeah. Nghe được cái tiếng kinh, nhưng mà Phật giáo tới lúc mình lại tỉnh lên. He said he woke up because after all the suffering, he woke up. He just woke up. Okay. He woke up to the fact that thấy được cái gì? Yes, ma'am. He says the Buddha nature. No, he couldn't see the Buddha nature. Hồi nay chưa thấy được cái Phật tánh của mình. Cô Quang Ngân nghĩ được chưa? Bên phía của cô học được cái pháp gì đây? What did he wake to? Yes, sir. What level did he achieve? Small enlightenment. I said it here in the slide 157. It's small enlightenment. What is it awakened to? Thấy được cái gì? And birth and death. Hết sinh đến tử. Yes. You remember for 24 years? What happens to him for 24 years? 24 năm rồi, what happens? Billy, what happens for 24 years? What happened when you were married?
Long story. How much time do you have, Billy? Answer. Thì hỏi ông Billy, trong lúc mà ông còn có vợ đó, ông cái chuyện gì xảy ra? Ông này dài dòng quá thầy ơi. It's too long. Yeah. Yes. No, he understand no affliction. No affliction. What happened, Billy, for while you were married? Lúc cưới vợ ra sao? What happened? Yes, you happy. You happy? Yes. No. You're not being honest. For 24 years, the sixth patriarch was suffering. 24 năm trời, khi nào cũng thấy khổ hết, khổ trùng trùng, tối tăm trùng trùng. He says, my God, life is so hard for me. I don't have enough to eat. I worry about my mother. Nó là cuộc đời tôi nó khổ quá, ăn không đủ, mặc không có ấm, mẹ thì yếu đớt, già cả bệnh hoạn. It's so much suffering. Khổ quá. Right? For 24 years. Okay? Nó không có tương lai hết. You know, it's nothing to look forward to in life. Every day such a struggle. Mỗi ngày nó khổ sở dễ sợ, khó khăn dễ sợ. And then what happened? Nghe cái sao? Nghe cái kinh sao? Nghe một câu kinh, chuyện xảy ra. What happened? What happened? Nghe cái câu vô sơ trụ trên địa tâm, thấy cái tâm nó đâu có cái gì đâu mà khổ. What does it mean? Yes. Nghe kinh ưng như sở trụ ưng vô sở trụ như sinh địa tâm. You should produce a mind that dwells nowhere. Yes. Nghe là cái khổ thầy, bỏ cái khổ trở lại chồng cái khổ nữa. I say when you suffering, piles up on top of suffering. The disciple of Master YongHua, they're so pessimistic. Mấy người đệ tử Ngài Thiên Hóa, họ bi quan dễ sợ, bi đót dễ sợ lắm. Đó. What? He suddenly realized that, because the sutra says, the mind says, I'm suffering. It's so hard. Life is so hard. Nói là cái cuộc đời ông Ngài Lục Tổ lúc đó Ngài nói cái gì cũng khó khăn dễ sợ lắm. Cái ai cũng khinh thường tôi. Không tưởng tượng như con mình đi ra là nhìn mình khinh bỉ. Just I ask you, you walk outside the house, everyone look at you and say, you low life. Yeah? They spit on you. Okay? Lúc down upon you, ta khinh thường mình, ta khinh bỉ mình, ta mắng nhiếc mình. Okay? Ta xài xể mình. Okay? Khổ sở dễ sợ lắm, nhục nhã dễ sợ lắm. Again, it says, when it says, you should produce a mind that depends on nothing. Mới dạy rằng, kinh mới dạy nói là cái tâm quý vị đó không được dựa trên gì hết. His mind dwells on suffering. Mỗi ngày cái tâm mình cứ nói khổ quá, cụ. Có ngày chỉ thấy khổ không à. Nhìn đâu thấy khổ. Everywhere look, so much suffering. Đâu thấy khổ ấy. Ngày what happened? Suffering is gone. No more suffering. Bỗng nhiên thấy hết khổ. Why is that? Suffering stopped, ceased. Why? Because it's no one who's suffering. Không ai khổ ấy. Do you understand? Nghe có hiểu không, Gọi Ngân? Giờ thầy giảng cho Gọi Ngân nghe này. Let me explain to you. Okay? If you're suffering because you need to, because you're hungry. Ví dụ, quý vị nói đó, tôi đang khổ tại vì tôi đói. Yes? Anyone have that problem before? Ai có vấn đề đó chưa? Everyone, right? Everyone. Ai cũng đói và khổ. Yes or no? Yes. See, even the young girl says, yes, when I'm hungry, I don't like it. It's too much suffering. Okay? When you thirst, so what do you need to do to resolve it? You eat, right? Eat phở. Burgers. Thì mình giải quyết bằng cách nào? Bằng cách mình ăn. Đúng không? Right? That's what you do. Is that right? Kimchi, you eat kimchi, you eat, you know, phở, you eat In-N-Out burger. Cái vị ăn kimchi này, ăn phở này, ăn hamburger này. Đúng không? To relieve your
your hunger. Okay? And what happens when you're thirsty? Lúc mà khát thì sao? You drink, right? Coca-Cola. If you ask Hiển Cờ, it's Coca-Cola. Lúc mà khát thì Hiền Khả thì uống Coca-Cola. Yes? Alright? And when you are Sleepy. Not sleepy. We better not be sleepy right now. Có người nói mà con buồn ngủ, lúc nào nó phải lúc mà buồn ngủ được, giỡn hoài. Okay. If you cold, what you need to do? Lạnh để làm gì? Mặc đồ ấm. You wear something, right? So it's endless, right? You have so many suffering. Quý vị có nhiều khổ quá. Muốn giải quyết nó phải làm hết cái chuyện này thì chuyện khác, right? You see that? You have to do. Bây giờ mình khổ nó trùng chỗ nào thấy khổ không? Thì muốn giải quyết nó phải giải quyết cái ăn này. So in order to release suffering, what are you? I need to eat, right? Cái tâm mình gửi lên. I'm hungry, I need to eat. I'm thirsty, I need to drink. Tôi đang đói, tôi phải ăn. Tôi đang khát, tôi phải uống. I'm sleepy, therefore tôi mệt, tôi phải ngủ. I'm tired, I need to sleep, right? I'm bored, I need to go see a movie. Mình đang nhà, mình muốn đi coi cine. You see, you have so many things you need to do to fix, right? Mình làm đủ thứ chuyện để mà giải quyết cái khổ nó tới khổ khác, right? And what happens when the patriarch says, whoop, sixth patriarch says, whoop, no more suffering. Ngài lục trụ bao nhiêu đó, nghe cái kinh muốn hết khổ ngay lập tức, nghĩa là sao? What happens? All the suffering stops simultaneously. Tất cả những cái khổ này, cái đói, cái khát, cái lạnh, cái nhục nhã, cái đau khổ trong tâm mình nó biến mất ngay cùng một lúc. All the same time. That's called sudden enlightenment. Nó gọi là suddenly everything stops, all the suffering stops at the same time. Tất cả cái khổ nó hết cùng một lúc. Dễ sợ không? Isn't that wonderful? Only in Buddhism can you have that. Phật giáo mình mới có cái đó thôi. Outside of Buddhism, not possible. Ngoài Phật giáo không có đâu. Not possible. Okay? Is it clear? Nghe có hiểu rõ không? Does it make sense to you? I have two questions. Yes, ma'am. So, when a fourth stage Arhat had that experience, but then he's seeing how it works, so if he's not in samadhi state, he can go back and forth, low level at the same time? Sometimes? Go down and come back and stuff. Can the fourth stage Arhat suffer? Okay, we get hang on to that thought. Yes, ma'am. This girl is never satisfied. Know what I tell her? Cái cô này có cái bệnh cô là thầy giảng bao nhiêu là cũng không bao giờ vừa lòng hết. Muốn giảng, muốn nghe một cái, muốn nghe tiếp, nghe thêm nữa. She keeps on digging and digging and digging. Giống như đào giếng vậy. It's just like she's digging a well. You go deeper and deeper and deeper. Yes. It's liberated. No more suffering. No more suffering. Nghĩa là sao? What does it mean? What does it mean? It's not bound to anything. No. It means that he's hungry. He's no longer suffering. He's thirsty. He's no longer suffering. He's out of love. He's no longer suffering. He's despised. He's no longer suffering. He doesn't have a car. He has no longer suffering. He has no money. He's no longer suffering. He's illiterate. He's no longer suffering. All at the same time. Cùng một lúc luôn. Người ta, mình đang đói, mình không khổ nữa. Mình đang khát, mình không khổ nữa. Người ta khinh bỉ, mình không khổ nữa. Người ta chửi mắng, mình không khổ nữa. Người ta đánh mình không khổ nữa. Mình nghèo khó, mình không khổ. Ngay cùng một lúc, all these things stop at the same time. That's why it's called suddenly. It's called suddenly. All suffering stopped. Bỗng nhiên, đột nhiên, tất cả cái khổ quý vị đang có đó, nó ngừng cùng một lúc luôn. At the same time.
My point to you, thầy nói giảng cái vị nghe, cái đố ngộ nó đặc biệt. This is what's special about certain enlightenment. Nghĩa là tất cả cái khổ của cái đói này, cái khát này, cái thèm muốn này, cái nhục nhã này, nó hết ngay cùng một lúc nữa. At the same time, all suffering disappear. Exactly. Ý chóc vậy. Bây giờ thông minh vậy sợ. Surgery did something to her. Cắt cái chân nó rõ ràng nó có cái lợi ở trong. Trả lời ý chóc vậy. How is it possible when all suffering stopped? Làm sao tất cả khổ nó ngừng lại cùng một lúc được? Yes. I think because if he keep thinking, try to get that stuff, or money, or car, or fancy stuff, Yeah. you know he's not gonna have it, so he just Give up. give up. You give up. Billy says, he's looking for money, he's looking for love from his wife, and he realized she's not going to give it to him. So Billy says, I give up. I don't care you give it to me or not. So there's no suffering. There's no more suffering. Billy says in that way, I am no longer suffering. Really? It doesn't work like that, Billy. We don't believe you. The girls don't believe you. Mấy phụ nữ là nhảy tưng nó đâu có cái chuyện đó được. Giỡn hoài. Yeah. You say, I give up. That giving up there is suffering. You just defeated. You accept the fact that you cannot get it. That's suffering. Okay. Nếu như mà quý vị mà nói là tôi bỏ cuộc, thì quý vị cái mà tôi có không được là tôi chấp nhận cái tôi có không được là cái sự khổ ngay ở đó luôn. Mình bị thua cuộc, mình không đủ sức. I'm not good enough for my wife. Okay. Vợ nó bỏ mình. Yes. So you can't just cut the desire because you feel as soon as the desires are on its own. That's right. That's right. So how is it possible? I'm going towards that. People ask me a very good question. Cái này không ai giảng một cách tường tận cho quý vị nghe. Tại vì cái người Á Châu người ta không dám hỏi. Because you know why? Because the Asians don't dare ask these type of questions. They say, you ask a question that the master cannot answer, you are being impertinent. Hỏi câu hỏi mà thầy trả lời không được là quý vị hỗn với thầy. It's not because I'm incompetent, không phải thầy dốt, mà tại vì quý vị hỗn. If I cannot answer your question, it's not my fault. It's your fault because you're insolent. That's how the Asians think. Cái người Á Châu mình suy nghĩ như vậy đó. Okay? Đúng không? Đúng không phải cô Con Ngân? Cô mà hỏi câu hỏi mà thầy trả lời không được là lỗi của cô, không phải lỗi của thầy. Tại cô hỗn. But the Westerners don't think like that. Mấy cái người Tây phương họ không nghĩ như vậy. They love it when the pastor cannot answer. Hỏi thầy trả lời đừng ngồi nó rung đùi. Khoái dễ sợ, khoái chí dễ sợ. Even I Lũng agrees. Thằng nhóc ra, rồng con nó cũng cười khúc khích luôn nữa. Okay? So what does it mean? How is it possible all sufferings cease at the same time instantaneously? That's called sudden enlightenment. Cái đó gọi là đố ngộ. Cái lúc đố ngộ đó, tất cả cái khổ nó ngừng hết tất cả. Cùng một lúc luôn. How is it possible? Làm sao có thể có được? Yes, sir. He realized that he doesn't need anything. He realized that there is what? Thấy được rằng, he suddenly realized, bỗng nhiên thấy được. Suddenly realized what? Good try, yes. Emptiness. Excellent. There is no one who is suffering.
thấy rằng không có ai khổ. Now, wonderful. He says, who's suffering? Nguyên nhiên hỏi, ai khổ đâu? Đâu có ai khổ đâu. No one is suffering. And with that, if there's no one suffering, không ai khổ. Is there suffering from hunger? Nếu không ai khổ thì đói có khổ nữa không? No. You're hungry, but you're not suffering. Đói nhưng mà không khổ. Yes. Alo, agree? Look. I said, well, I like this. This is like so cool. Such a cool thing. Okay? Không còn có ai khổ nữa hết. Who's suffering? Who's suffering for hunger? Ai người đang khổ vì đói? Ai người đang khổ vì khát? Who's suffering because of thirst? Who's suffering because your wife yells at you? Ai là người đang khổ mà vì vợ nhéo tai? Huh? No one. There's no one. So he realized the emptiness of the self. There's no one who's suffering. Cái đố ngồi là bỗng nhiên sực tỉnh nói là không có ai mà đang khổ hết. For 24 years, he says, it's so hard, life is so hard. 24 năm trời, cứ ngồi tự than nói là life is so hard. Okay, my husband is not fair to me. Chồng nó bỏ bê tôi. Okay, I have to take care of my children. Tôi phải lo cho gia đình tôi. Okay, I'm the pillar of the family. Tôi là cái trụ cột của cái gia đình. Tôi mà, you know, okay. I'm sleepy. Tôi được buồn ngủ. But I can't. But you know, this is so much suffering. Đang khổ dễ sợ. And then you realize, wait a minute. There's no one suffering at all. Bỗng nhiên thức tỉnh rồi. Đâu có ai đâu mà khổ. There's no ego. There's no one who's suffering. Không ai khổ hết. Therefore, all the sufferings ceased instantaneously together. Tất cả cái khổ nó biến mất ngay cùng một lúc, lập tức. So, that's why it's called small enlightenment, gọi là cái tiểu giác ngộ, because he realized there's no one who's suffering the last 24 years. Đức Tổ mới thấy là 24 năm qua không có ai khổ hết. Cái khổ nó chỉ có tại vì nó có cái bản ngã để nó đè lên, nó hành thôi. Is it clear? Oh, in Vietnamese, not English. Nghe có hiểu không? Okay. The reason there is suffering because the suffering has an ego that it leans on and say, hey, you suffering. You're supposed to suffer from hunger. You're supposed to suffer from thirst. You're supposed to suffer from lack of respect. Okay? When there's no ego, where does suffering go? Nowhere. Khi mà không còn bản ngã này, cái khổ nó đi tới đâu bây giờ? Đâu chỗ nào mà đi nữa đâu? Sẽ biến mất. Khổ nó biến mất. Therefore, suffering disappears. Because it can go nowhere. Does it help? So he suddenly realized that there's no ego. There's no one who's suffering. Suffering only exists because there's someone who feels that he or she is suffering. Cái khổ nó chỉ có tại vì có một cái người, cái bản ngã nó nghĩ là tôi đang khổ, tôi đang buồn, tôi đang thiếu thốn. Nếu không có ai buồn, không ai thiếu thốn thì khi thốn là buồn, nó đâu có nhầm gì đâu. Does it make sense to you? Có lý là không có lý? Chà như vì mình nghèo, tại mình có người đang nghĩ là tôi đang nghèo, ok, thì mình thấy mình khổ. Còn nếu mình nghèo mà mình thấy nghèo hay là giàu nó cũng vậy thôi, thì ai mà khổ đâu, còn ai nữa mà khổ? Đâu có ai nghèo đâu, đâu có ai giàu đâu. Cái nghèo nó không làm mình khổ, giàu không làm mình khổ luôn đó.
Có cũng làm mình khổ, thiếu cũng làm mình khổ, tại vì không ai khổ. When you empty the self. Whether you rich, you're not suffering because you're rich. When you're poor, you're not suffering because you're poor, because there's no one who's suffering at all, no matter what. Question, ai thắc mắc gì không? Oh no, here we go again. The two troublemakers. Yes, yes, ma'am. Since I'm a receiver, and if somebody causes me to suffer, he or she is the giver. So if the giver doesn't exist, the receiver doesn't exist, therefore nothing. That's correct. If the ego is empty, whether you're the troublemaker or you are just a victim, it is no one suffering. Cái người mà cái khổ là tại vì có cái người nó cảm thấy khổ, hoặc cái người nó hành hạ mình. Hay hai bên đều không có người hành hạ, không có người khổ thì có gì đâu mà khổ. Yes. See what I mean? Even ancient had asked for a yard. Yes, sir. I know. He yelled at her. Yeah. If the self is empty, shame on you, Alung says. Yes. And you're aware that the self is empty, it's empty, it can't suffer. And you're not attached to it. It's not suffering, you're not suffering. Who's suffering? That's the question. There's nothing to suffer. Right, there's no one suffering. There's no one suffering at all. That's why it's all disappear. That's the only way to make it disappear at the same time, is there's no one suffering. You see, the worldly people, the worldly dharma, quý vị thấy nó tuyệt vời. Phật Pháp mình có cái này thôi, Quảng Ngân. Người thế gian thầy giảng sao? Đói thì phải ăn, khát thì phải uống, lạnh thì phải mặc vào. Ok? Nóng thì bật mới lạnh lên. Hoặc đi tắm, hoặc tắm biển. Hiểu không? Mình muốn giải quyết cái khổ mình, người thế gian, Pháp thế gian phải giải quyết từng cái. You see, the worldly dharma, when you have suffering, you need to resolve each type of suffering, right? Yeah. Thấy không? Hiểu không? Còn cái Phật Pháp tôi nói đó, thay vì quý vị mà dông dài như vậy á, quý vị không giải quyết được cái khổ hoặc toàn vẹn. Tại sao? Giải quyết cái đói này, ngày mai sẽ đói tiếp. Buddha realized that when he was very young. The Buddha says, if I eat, I temporarily resolve my problem only, my suffering only today. Okay? In 5-6 hours, I will be hungry again. Right, Alan? See? So that's the solution is temporary. Những cái pháp thế gian họ giải quyết cái gì một cách tạm bợ thôi. Còn cái Phật Pháp mình á, nếu mình thấy được cái nguồn gốc của khổ là cái bản ngã, mình diệt cái bản ngã đi, thì còn gì đâu mà khổ nữa đâu. Bất cứ chuyện gì xảy ra đâu có gì mà khổ nữa đâu. You see? Whereas in Buddhism, we realize that instead of working at the branch tips, that's the saying says, instead of solving by eating a hamburger, instead of drinking alcohol or inhaling, that's only temporary by nature. The permanent solution is get rid of the recipient of the suffering, the ego who feels the suffering and complains about it. Cái bản ngã nó thấy khổ và nó than phiền. If you empty the ego, nếu cái bản ngã nó biến mất rồi, thì bao nhiêu này nó đi chỗ nào? Where do all the sufferings go to? Nowhere. Tất cả những khổ nó biến mất ngay lập tức. Does it help? Only in Buddhism can you have that kind of solution. Phật giáo mới có cái pháp như vậy thôi. Questions? Ai thắc mắc gì không? Does it answer your question?
question again. I answer it directly, indirectly. If there's no ego left, okay? When you're hungry, you still feel hunger. Khi mà quý vị mất cái bản ngã rồi, lúc quý vị đói, biết đói, right? You're still hungry. You're still thirsty. Quý vị vẫn khát như thường, vẫn đói như thường. But are you suffering? Còn khổ là không? No. Biết đói nhưng đều không khổ. You feel hungry, but you don't complain. Đói mà không có than phiền. You feel hot, you don't complain. Nóng mà không than phiền. Right? Someone yells at you, người ta mắng mình không có cảm thấy nhục nhã. You don't complain about it. Okay? The thought arises, I'm so depressed, life is so hard. That's what happened to the sixth patriarch. Lục tổ đó quý vị biết không? Chán chường dễ sợ lắm. Cả một đời tối tăm, mù mịt. Chán đời dễ sợ lắm. I can tell you, my guess is that the sixth patriarch is depressed like hell. Khổ dễ sợ lắm. Cái chán đời nó khổ dễ sợ. If you know about severe depression, every day, every moment, you feel bad. Cái bị bệnh chán đời đó, mỗi ngày, mỗi giây, mỗi phút, khổ sở dễ sợ. Okay? Yes. If we don't suffer, then how can we avoid not causing a bad karma? Let's suppose if I touch the hot stove and if it doesn't hurt me, then I will touch it again. So how can we, if we don't suffer on the consequences of the bad karma, then how can we prevent not generating the bad karma? I know they're always troublemakers. Okay. Okay. You know, so I will forgive you this time. Okay. Cái người này người mới tới, thành mình phải kiên nhẫn với người mới tới. Okay. You need to know the rules in Blue Mountain Temple. Unviolatable rule. One hard question per session. Tôi thầy bắt đầu I'm fed up. Thầy cái nào enough is enough, đủ rồi. Okay, today is enough. Okay. Hỏi mà hóc búa quá là một ngày được một bữa thôi. And we put you on the blacklist. Và những cái người mà hỏi khóc búa đó, tôi nhớ mặt hết. I remember your name and your faces. Yes. Is it one per day per person? Don't you have to go to Korea very soon? So what's the question again? Is it one question per day per person or one question per day? I'm not going to answer that. Per adult? You will find out. If you cross the line, you will find out. You'll be punished. There's something in Asia, you know, text you, Western you don't know. In Asia, something called, what is it? 3 generations. What do you say? You kill 3 generations? Hả? Cái gì? Tru di tam tộc. Remember this Vietnamese expression, tru di tam tộc. What does it mean? Tru di tam tộc. Meaning that you take 3 generations and cut their heads off. You, your parents, and your children. They all get cut off. You know, we all execute, and we shake our thighs. Serves you right.
So what's your question again? Remember, this is the last chance for the month. Yes. Okay. So then, if there's no ego, I threatened her, and do you think that she will withdraw the question? No. Thầy giảng có cái tội là tru tâm tật, mà hỏi mà hóc búa quá là một tháng hỏi được một lần thôi. Mà hỏi cô hỏi là hỏi mấy lần rồi, thầy hỏi vì có câu hỏi không? Vẫn cứng đầu hỏi tiếp như thường. This woman here is undaunted. Yes. So if we don't have the ego, if we don't suffer, then therefore we don't receive the consequence of our bad karma. Because if I do something bad, it bounces back. I will suffer. But if I don't suffer, then Be careful, I text. It's a trick question. Be careful. You dismiss it, she'll laugh at you. Her question is very tough to answer. Because I will tell you the Arhat wouldn't know how to answer it. Even an Arhat cannot answer her question. If she asks this to the Arhats, they're going to stumble like crazy. I don't know is the answer. Okay? They will have make up something that's not true. It's a very tough question. It's a nasty question you ask me. You know, it deserved 3 generations be cut off. Cái loại câu hỏi này là tru di tâm tộc thiệt sự đó. Okay. Seriously. You Westerners think it's a funny thing? No, it's a joke? No, it's a real thing in Asia. If you commit a serious offense, we kill 3 generations. We execute 3 generations. Cái người Á Châu mình là lộn xộn là tru di tâm tộc đó nha. Okay. She's not impressed. Poor Jin Xiang, you know, he says, it's so stressful. Căng thẳng tinh thần quá. Thôi, what her question is very good. Câu hỏi đó là gọi là ác ôn côn đồ gì đó, không biết cái phần còn lại. Yeah? Mình không có đi rồi, mình không có cái tâm mình đã được tâm thông rồi. Những ai kêu Phật kêu Bồ Tát là tâm thông rồi đó. Nhưng mà mình khổ hay là khi đó kêu Phật cũng đâu có giết mình đâu. Vì cái tình thương mà người ta trong cái tâm thông nó có cái tình thương phải là tâm thông đâu, nhưng mà luôn luôn là có cái công tác rồi. Không phải không hậu quả là muốn giết, muốn hãm, muốn hiếp, muốn đốt người ta là đốt đâu, mình tâm thông mình làm như thế được. See? 7 sentences. See what I mean? Quý vị thấy không? Thầy nói trả lời không nổi là 7 câu trả chưa xong, trả lời chưa xong. I told you this, you know, that you cannot answer this question because it's a very tough question to try to answer. He's on to his 7 sentences already, still not there yet. Yes, sir. How would you answer her? He's not suffering anymore. So, like, if there's bad karma or karma like it's coming, he won't just take it. He will just take it because he's not suffering anymore and he's not producing more karma taking that one. Because he's not like attached to the results. Very, very good, but not quite. It's very good. It's very clear thinking. Very, very good. But it's not, you will not answer her question. She will laugh at us. Yes. Anyone else? Ai muốn giúp thầy không? Anyone wants to help? Ai muốn ai cứu bồ không? Ai muốn cứu bồ không? Yes, ma'am. He says, if you have no ego, who is afraid of the consequences? Here's what happened. What she's talking about, and it's it's a reasonable question. Câu hỏi rất là có lý. Let's say I put my hands in the flame. Cái tay mình để vào cái lửa đó. Okay? It hurts, right? But if I have no suffering, what prevents me from hurting myself again in the future? Right? That's her very concerned. Nói là bây giờ mình để cái tay vào lửa nó đốt nóng, đau đớn. Mà nếu mình không còn khổ nữa thì trong tương lai mình tự làm tiếp hả? Mình để tay rồi luôn lại.
So you keep on hurting yourself? No, of course not. Đương nhiên là không rồi. Why not? Tại sao không? He still knows he hurt. Because you still have feeling. Yeah, because there's a still pain, but you don't connect to the suffering. You don't. Excellent. Excellent. See, the Koreans figure it out. Cái người Đà Hàn ta hiểu ngay lập tức. She's confused about pain and suffering. It's two different things. Hai cái nó khác nhau. Cái đau đớn với cái khổ là hai cái nó hoàn toàn khác nhau. Yes, there's pain. Đau chứ. Ouch. Right? Đánh nó phải đau chứ. Right? You break an arm, of course it hurts. Đương nhiên là bẻ cái tay bị đau. Right? But do you suffer? Có ai khổ là không? Of course you suffer. Đương nhiên cái việc khổ. But the sixth patriarch, does he suffer? No. He's still hungry because he's poor. Ngài Lục Tổ lúc đó vẫn đói như thường. Nếu có thấy khổ, còn thấy khổ không? Không. Thành cái câu trả lời là mặc dầu mình không còn thấy khổ nhưng vẫn thấy đau, nhưng thành là mình nhớ lần sau không dám bỏ vào đó nữa. Okay, so the answer is that even though you are not suffering, you still understand pain. Therefore, naturally, you will stop doing that. Does it help? Có lý là không có lý? All right? Any other questions? Ai thắc mắc gì khác nữa không? Okay, so that's called sudden enlightenment, because all of a sudden, if you empty the self, all these pain and bad experiences have nowhere to go. Therefore, they all cannot create suffering for you anymore. Thành cái vị thấy mình vẫn còn đói, vẫn còn khát, vẫn còn nóng, vẫn còn lạnh như thường, nhưng đều không có ai mà khổ vì cái đó hết nữa. Không có người mà hết lạnh, hết nóng. Doesn't mean you stop feeling cold, you stop feeling hungry. You still feel hungry, but it's no one suffering anymore. That's the only difference. Cái khác biệt chỉ chừng đó thôi. That's only in Buddhism can you have that. That is called wisdom. Và nó mới gọi là trí huệ. In contrast, if the hunger, the mosquito bite bothers you, ngược lại, nếu như cái vị vì đói bụng, vì muỗi nó cắn. I heard someone complain today that mosquitoes eat us alive here at Blue Mountain Temple. Có người than với thầy hồi trưa, nói là thầy không biết á, muỗi nó cắn cái con khùng luôn á. Okay, you can tell this person here is not enlightened yet. Cái người này mà than phiền như vậy chắc chắn là chưa giác ngộ rồi. Not yet. Why is that? Because she's suffering. Tại người ta thấy khổ. Nói mà cái mặt cái nhăn, cái bị. I mean, when she talk about, you know, realize we eat alive by a new mountain of mosquitoes. Vừa nói mà cái mặt nhăn nhó, đau khổ dễ sợ. You know? Not enlightened. Okay. Any questions? Ai thắc mắc hay không? Yes, ma'am. But then the person in fourth stage Arhat is not always in fourth stage Arhat state, right? So the question is he always fourth stage Arhat? That is state of samadhi. If you exit the state of samadhi, then you suffer. Nếu cái vị mà cái lúc mình ghi vào cái thế mà vô ngã đó, mà cái vị mình xuất cái định đó, cái định có cái định mới vào vô ngã được. You have to enter samadhi before you have more self. Not always. So when you're not in samadhi, you suffer. Cái vị không ở trong định sẽ khổ. And that's why the Hinayana said, don't talk to me, don't talk to me. Don't give me money. Thằng bên Nguyên Thị họ khôn lắm. Họ nói là đừng nói chuyện với tôi, đừng có đưa tiền tôi. Okay.
Đừng cúng dường chùa cho tôi. Don't give me temple. Don't give me red Ferraris. Đừng cho tôi xe đỏ. Don't bow to me. Đừng có lại tôi. Why? Because they want to be in samadhi. Họ muốn trong định. They don't want to be disturbed. Họ không muốn bị quấy nhiễu. Because as soon as they say, oh, nice car. When you nói, trời xe đẹp quá. Good food. Đồ ăn ngon quá. That is suffering. Đó là khổ. Is that clear? Ui, yeah. Mosquito bite. Ngứa quá. It itches. That is what? Suffering. Whereas if you truly are an art, cái người tứ quả hăng. So what? Bite some more, man. Hút thêm đi con. I give you my blood. Okay? Any other question? Ai thắc mắc gì không? All right. So that's what the Patriarch says. What kind of nonsense have I had the last 24 years? Ngài Lục Tổ nghe cái kinh của nó. Ê, đâu có ai khổ đâu. Đâu ai khổ đâu. There's no one suffering. There's no one who's suffering because of hunger. Không ai khổ vì đói hết. There's no one suffering because of poverty. Không ai khổ vì nghèo hết á. He's still poor. He's still hungry. Vẫn đói vẫn nghèo như thế. Đều không còn khổ nữa. Doesn't feel any suffering anymore. Không còn ai khổ nữa. There's no one who's suffering. Does it help? This lady here says, I don't care what you say, Master, in all due respect. Nó nói là thầy Hả nghe câu chuyện ngon thiệt á, nhưng đều không có nhà không có cửa, chắc chắn sẽ khổ. She said, I don't, you sound so good, but I believe, I feel that if you have no house, nowhere to return to, it's suffering. Không có nhà, không có cửa sẽ là chắc chắn là khổ rồi. All right? Yeah. Precisely, cái đó đúng. It is so true. It is so true. That's right there is a proof why people suffer. Cái đó là bằng chứng khi biết là tại sao người ta khổ. Do you get my point? Nghe có hiểu không? You see why they're suffering? Because she says, I need a house. Ta nói tôi cần cái nhà để mà ở. Tôi cần cái này. Không có cái này tôi sẽ khổ. If I don't have the house, I would suffer. Yes. I realize when you have a house, you have more suffering. Too much problems. Có người còn nói thêm nữa, có cái nhà thấy càng khổ càng nhiều hơn nữa. She says, she realized that, once you have a house, the suffering increase manifold. Nhà tàu của nhà một cái mũi sao khổ nó nhiều hơn dễ rồi, nhiều hơn kiếp luôn. So that's why. Vì tôi cần cái nhà, thành ra tôi mới khổ. Không có nhà sẽ khổ. You believe you need a house. That's why if you don't have a house, you suffer. Okay? Mình nghĩ là mình cần cái nhà, thành ra khi mình không có cái nhà mình khổ. Mà khi mình có cái nhà thì còn có nhiều cái khổ khác nó tới nữa. When you have the house, now you have to fix the roof. Phải sửa mái nhà này. Okay? You have to cut down the trees, phải chặt cây này. Okay? You have to pay for garbage collection. Phải trả tiền cho nó đổ rác này. Đó là khổ. That is suffering right there. Right? Plumbing. Thở nước nữa. Alright. Thế tăng nữa. Yeah.
At the end of the year, you have to pay real estate taxes. All right. So, sao cô? Thầy được Phật thầy. Tại sao người ta không có nhà, không có cửa mà tại sao người ta có rất là nhiều nhà nhiều cửa là tại sao? Tại vì cái phước nó khác nhau. Người ta muốn có của cải, có phước cũng có của cải. Yeah. Bây giờ thầy, người ta có nhà có cửa, người ta ngạo mạn, người ta ăn xài nhiều quá, người ta làm cho nó hung dữ, một ngày nào người ta thì không có nhà có cửa phải chịu thôi chứ. He said, what about people who are rich, who have some people, some are poor, some are rich? He said, because a different level of blessings. And when he says, then aren't you attached? I said, of course. What happens? The problem with being rich is that you are a slave to your riches. Cái vấn đề Quang Ngân có biết không? Để kể với Quang Ngân hiểu được cái chuyện này, thấy được cái chuyện này, cái bản cái cá nhân mình mà có của cải thì mình làm nô lệ cái của cải của mình, có đúng không? Tối ngày sợ mình mất của. Day and night you worry about losing your assets. I would tell you that Bill Gates used to be the richest man in the world. Ông Bill Gates lúc trước ông là có một thời ông là năm là ông là đệ nhất, giàu nhất trong cái thế giới này. Now he surpassed by someone else. Bây giờ có thua người ta rồi. So now I assure you, these people day and night they worry, am I going to be surpassed again? Sợ mình không có giàu bằng người ta, không chịu mất, mình chỉ thua người ta thôi là chịu không nổi nữa rồi. Just it's not about only about losing your wealth. It's about you being surpassed by someone who's wealthier than you. That is something. You are a slave to your assets. Suốt ngày chỉ lo giữ của, lo hốt của. Every day you're worried about losing your assets and accruing more assets. That's what it's called in the world of wisdom. It's called you're a slave to your wealth. That's all. Mình chỉ làm nô lệ của tài sản mình thôi. Okay. Yes. And if you generate to give? What if you generate to give? You must be foolish. What's the point of making money and then giving it away? Then don't make money. Mình làm tiền xong rồi cho hết, làm cái gì? Sao làm tiền làm cái gì? Why? Anna, tell me, why is it you want to make money to give it away? Tại sao mình làm hết đủ thứ tiền để cho tới làm cái gì? Right? Giống như bà cụ vừa nói, tôi cần cái nhà. Everyone needs a house. Okay? Right? Why would you want to give it away? Có nhà xong cho ta cái nhà. Thì có nhà làm cái gì? Why would you get a house if you're going to give it away? So what the question that she really wants to ask is what do you do, right? What to do? Do I make money or do I make money? Cô hỏi là mình nên có nhà hay không có nhà? Should I have a house? Should I not have a house? Nghĩ sao? Huh? What do you think? Cái gì nghĩ sao? If you ask me, I'm voting for having a temple. Thầy bầu cho mình có cái chùa nó tốt hơn. Don't have houses, have a temple. Oops. Okay, let me take it back. Thầy xin lỗi, nói lộ cái đuôi chuột mình nè. Should you have a house? Should you make money or not? Nên làm tiền hay không làm tiền? Làm giàu không làm giàu? Không có ngân. Should we make money or not? Should we become rich or not? Yes. Cái gì đâu Phật thầy làm con người thì ai nào cũng cái tuổi trẻ thì cố gắng làm mà dành dụm mua được căn nhà mình trả nó dứt thì mình tới khoảng 40-50 tuổi thì mình khỏe rồi. Rồi có một người đó nó mới lớn lên, nó đi xã hội ăn chơi rồi cha mẹ có tiền ăn chơi đồ này kia, một ngày nào đó 40-50 tuổi rồi đó phước hết rồi đó thì chừng đó khổ đi phải đi vất vả đồ này kia. Rồi cái người này đó biết dành dụm nó thì nó đâu có khổ đâu.
hai người nó hại hai người nó coi theo ấy, một người khổ, tại sao hai người đi ra làm ăn mà một người khổ một người không khổ, một người biết dành dụng một người không biết dành dụng. Guyin says you poor because you don't know how to say, or you don't really work, you don't know how to say. Cái cô là cái kinh nghiệm cô nói là mình nghèo thì mình phải làm việc xong mình dành dụng mình mới giàu được, đúng không? Mới có của cải được. Không chịu làm việc, nghèo không chịu làm việc thì chừng nào mới khá được, đúng không? She's right. Let me tell you a story. I just wrote a Dharma talk. Thầy Đông Biên một cái bài soạn cái bài khai thị. Okay. I'm gonna give it to you before I give it to Kim Di. Ngay nhân chia sẻ cùng quý vị cái bài khai thị trước khi chia sẻ với cô Kim Di. Because she decides what to publish in terms of Dharma talks on the website. Okay. Cô quyết định là mỗi tháng đăng cái bài khai thị này. I have a new Dharma talk I haven't given you yet. Thầy đang có cái bài khai thị mới mà chưa chia sẻ cùng cô Kim Di này. It's about a man called Mã Di. It's a man, cái người ông tên ông Mã Di Chuyện. Would you like to hear? Có nghe không? Mã Di là một người rất là nghèo. He's very very poor. He is an orphan, người mồ côi. He's an orphan, so he lived in poverty. Hồi đó nghèo khổ dễ sợ. Okay. Thì ông nói sao? He says, when you're suffering, ông mới nói đó, khi mà khổ, okay, then you should use it to strengthen your resolve. Khổ, đang khổ, phải bền chí. Alright? And he says, when you old, then you should even become more gân hộ. Khi mà già, hăng chí. You get that, Anna? This is very Asian. It's so Asian. This is a Chinese guy. Đây người Tàu. You hear that? He said, when you're poor, strengthen resolve. Nghèo khổ đó. Okay? Khổ sở đó thì mình phải bền chí, don't give up. Strengthen resolve, don't give up, đừng có bỏ cuộc. Okay? Mà khi già đó thì phải hăng chí. When you old, okay? Even strengthen your resolve even more. Okay? So far so good. So what did he do? Vì như vậy, that's why he worked his butts off. Làm việc cực khổ sở, như cô Ngân nói. He plowed the field, cày ruộng. He took care of his animals, chăn trâu, nuôi bò. Okay? Lo cho gà. He took care of his chickens, his ducks. Okay? And pretty soon he became very wealthy. Vì làm việc khó khăn như vậy, khổ sở như vậy, khó nhọc như vậy, giàu vậy. He became so rich. Giàu không thể tưởng. He became so wealthy. Did he rest in his laurels? Giàu có nghĩa là tôi thành công. I'm so successful. You low lives. Quý vị những người nghèo khổ. Người nghèo khổ, tội nghiệp. I feel for you. Thấy người nghèo khổ thế. Nói quý vị thấy tội nghiệp. Okay. No, ông làm như vậy. What did he do? He says, ông nói sao? He says, if you have assets, you're wealthy. Nếu quý vị có tài sản, then you should use it to help the poor and destitute. Thì quý vị nên dùng cái tài sản để giúp người nghèo. Because như vậy mới là đáng quý. Then you're worthy man. If you only slave for your wealth, nếu quý vị mà chỉ làm nô lệ cho tài sản mình, okay, what's so great about it? Gì hay ho đó?
So what did he do? Làm cái gì? He gave away all his assets, cho hết tất cả tài sản cho người nghèo, to the poor. Know anyone like that? Quý vị nghe quen ai như vậy? Know anyone? Có ai biết người nào như vậy không? Bà cụ có biết quen ai như vậy? Chinese. The Chinese are crazy. Nó tao khùng. Yeah, he gave it all cho người nghèo, to the poor. And then what? Làm gì? Then he became an official. Đi làm quan. By then he's pretty old. Già. You spend your life, your entire life building a fortune, and usually you get there only after you become very old. Thường người ta già, ta mới giàu nổi, còn trẻ sao giàu nổi? Già, bây giờ đi làm quan. Làm quan làm gì? What did you want to become an official? He volunteered to go and fight in bandits. He fought, wars very far, đi xa, đi đông, đi tây, đánh giặc. Wow, tại sao như vậy? He said, tại vì sao? Ông mới nói, dạ, thì phải chết nơi biên cương. When you're old, you should die in frontier area. And when after you die, after you're dead, sau khi chết, okay, they simply wrap you up in the skin of a horse and then bury you. Khi mà chết rồi, lấy cái da ngựa bọc thay lại, chôn là xong. That's it. It's very Chinese. It's not the typical Westerner thinking. Western thinking. Người Tây phương nghĩ được như vậy, người Tàu cũng nghĩ được như vậy. Okay? And he says, if you old, and you die in a comfortable bed, mà chết trong cái giường nệm êm, surrounded by your children and grandchildren who cater to your needs, xung quanh cái giường mình là con cháu mình nó đứng, nó nâng từng cái, nó chăm chú, nó chăm sóc cho mình. Okay. Would be foolish. Cái gì hay đó? Đó là cuộc đời Mã Vị. That is an example of Mã Vị. That's what I call a meaningful life. Đối với thầy cái đó cuộc đời có ý nghĩa. Now, Vụ Diến hay sao tip của Vụ Diến thân, đây là cái vấn đề mà cái cuộc Hoàng Ngân chắc là muốn hỏi mà không biết hỏi cách nào lịch sự mà thầy không bao giờ. Vụ Diến is trying to think of a way to ask this question without offending me and suffering the consequence of 3 generations being executed. Hỏi một cách lịch sự để khỏi bị truy tâm tộc. Khung như vậy, làm ra tiền vất hết rồi làm ra tiền làm, phải không cô con? Đúng không? Mình cực khổ cả đời, mình dành dụng cả đời, có của cải rồi làm gì? Dùng của cải cho tụi nghèo. Làm gì? Không phải là cùng sao? Are you crazy? You work your butts off your entire life, work hard, save pinch pennies to become wealthy, to become successful, and then you give it all away? Why? Tại sao như vậy? Isn't that foolish? Không phải như vậy khờ sao? Not to the Buddhists. Đối với Phật tử không qua đó khờ. Because, vì sao? You never lose when you give. Khi mình cho, không bao giờ thiệt thòi. If you give willingly, cái gì cho mà cam tâm mà cho, tình nguyện mà cho,
without being asked, just like Mã Viện. Cái gì? Tình nguyện mà cho, như cái ông Mã Viện này, không ai hỏi, không ai xin nữa, mà tự nhiên cho. Okay? You give one, cho một, what are you getting back? 100, 1000, 10,000. Cho 1 đồng, cái phước mình nó trở lại thành 10 đồng, thành 100 đồng, thành 1000 đồng. Aren't you richer? Không phải quý vị giàu hơn không? Giàu hơn nhiều. That's a much better way to become rich. Without having to slave for your money. Đó là cách hay hơn để mình trở thành giàu hơn mà không cần làm nô lệ cho cái tiền. In the future, you will become a king. Trong tương lai, cái gì giàu như vậy sẽ trở thành ông vua, thành hoàng đế. You become an emperor. You become a monk, sẽ thành ông sư. You become a patriarch, thành ông tổ. You become enlightened, sẽ thành giác ngộ. How do I know? Sao thầy biết được? That's what our world honored one did. Ngài Thích Ca Mâu Ni đã từng làm như vậy rồi. Đây này, this is my proof right here. Thích Ca Mâu Ni này, nghèo này, trở thành giàu trong, trở thành thái tử, cho ngôi vàng. Shakyamuni Buddha was poor, he worked, he became rich, he gave away his wealth, he gave away his kingdom, cho cái ngôi vàng của mình luôn nữa. Gave away his life, cho cuộc đời mình luôn nữa. And then what? He became a Buddha. Questions? Ai thắc mắc gì không? It takes a lot of blessings before you can become enlightened. Quý vị phải có phước dễ sợ, quý vị mới có thể giác ngộ. Why is that? Tại sao như vậy? You become enlightened because you no longer attached to material things. Quý vị đắc giác ngộ được tại vì quý vị không còn chấp trước những cái đồ vật chất nữa. You're not attached to your house, không chấp trước cái nhà nữa. You're not attached to your car, không còn chấp trước cái xe mình. That's how you become enlightened. Như vậy quý vị mới giác ngộ được. Because there's an ego, it says, I own a car. Tôi, cái bản ngã tôi nó có chiếc xe, làm chủ của chiếc xe. Cái bản ngã tôi là chủ nhà. I own a house. Okay. On the other hand, ngược lại, you own $1 million houses. Bây giờ quý vị, cái tài sản cô Quảng Ngân là 1 triệu cái nhà. Nghe cô Quảng Ngân, nghe cái này nghe chị nghe, đứng người ta nghe. Mọi người now you're talking, cô Ngân nghe khói vậy sao? I say I own $1 million houses. 1 triệu cái nhà, right? She has $1 million houses. Thì cô còn có 1 triệu cái nhà. Okay. In Vietnam, bên Việt Nam có nhà này. In China, bên Tàu cũng có nhà này. In Myanmar cũng có này. Miến Điện cũng có này. In France cũng có này. Nhà bên Tàu, bên nước Pháp cũng có này. Okay. All over the world, khắp cái thế giới này. She has $1 million houses. Có 1 triệu cái nhà. Yeah, right? Nghe cô Quảng Ngân? Nghe. Thì nó nằm ngó cái chỉ. Yeah. Cô Dĩ, I love it. Please continue. Cô Ngân nói, thích quá. Cái bà cụ kia thích có một cái nhà. This woman here only wants a house. Cô Dĩ has $1 million houses.
Okay? Okay, gần khỏi chi để sợ. Okay? Okay. Okay. Thì hỏi cô con, in that case, I ask cô gì? Are you attached to your house in San Gabriel? Cô còn lo cái nhà cô có đang ở bây giờ hay là không? Không. Vẫn còn gần 1 triệu cái nhà khác. I say that I submit to her that if you lose a house, he loses the house she has in San Gabriel right now, where she's staying right now with her beloved son. It won't affect her at all. She has almost another 1 million other houses. They go to the next house. Mất cái nhà nó cháy. Okay, mình qua cái nhà khác mình ở. Mình giàu rồi mình thèm cho mướn nữa. She's so rich she doesn't care collect rent anymore. Phải không cô con? Không thèm cho mướn tại cho mướn nhức đầu. When you rent a house, there's so many headaches. You have to fix it, and tenants, and they complain, and all the way. Hiểu ý thầy nói gì không con ơi? Mình giàu cái độ, cái nhà nó không có cái nhà nào nó khiến mình chấp trước được. You're so rich that you're not attached to any house. Agree? You get the point? Nghe có hiểu không? Mình quá nhiều nhà đi, một cái nhà nó nhầm như mất cũng vậy, nó không mất có cũng vậy thôi. You have so many houses, you're not attached to any house anymore. And that's what I mean by blessings. Cái đó gọi cái phước thôi quý vị. Cái phước của Đức Phật có cả triệu tỷ vô lượng vô biên cái nhà. Ta hỏi cái vị cúng một cái nhà sao Đức Phật mà động tâm được. I give the analogy of the Buddha. He is so blessed. His blessing has umpteen, trillion, quadrillion, gazillions of houses. Okay? If you give him a house, you think he's going to be impressed by that? Tại vì cô vẫn biết không có 1 triệu cái nhà cho nên con không có bỏ được cái nhà kia này. And someone says, Guruji knows deep down in her heart, she only has 2 houses. Có người đem thầy về thực tế, đó là cô Quảng Ngân biết trong tâm của cô rõ ràng mình có được 2 cái nhà, một nhà cho mướn, một nhà mình ở. Mình cứ nói chuyện triệu nhà sao đúng, it's not practical. Khác biệt là vậy đó. Okay. Tại vì mình phải cho 2 cái nhà mình có mình mới thành được 20 cái nhà. I'm trying to convince Guruji, give away the 2 houses. That's why you get 20 houses. Never mind, it's not working. I'm not telling you. Forget it. I'm not. I give up. Okay, so that's what happened is that we go back to the principle here. That is the certain enlightenment is that you at that moment that you realize that your ego, there's no ego here who's suffering, all suffering cease. It's called certain enlightenment. Cái đốn ngộ này là cái gì bỗng nhiên thấy rằng cảm thấy rằng mình không còn cái bản ngã, bị ngã nó biến mất, thành tất cả khổ sở nó biến mất, không còn ai khổ. Okay, you only do that because you're not attached to houses. Quý vị đốn ngộ được tại quý vị giàu quá phước quá, thành cái nhà nó không thèm nhà, you're not attached to houses anymore, you're not attached to money anymore. Quý vị không ham tiền nữa. Does it make sense to you? How is it possible? If you give the house to me, oh my God. Đương nhiên mình thấy nhà mình thích là tại vì mình chưa đủ phước. The reason you attach to your house is because you do not have enough blessings. That's my truth. Thầy nói dâu dài để chứng minh cho quý vị thấy cái lý do quý vị còn chấp trước là tại vì quý vị còn nghèo mới chấp trước được. Nó giàu quá đến độ mà không còn cái gì khiến mình chấp trước được nữa. You're so rich, nothing can make you move. Is that clear? Cái người có phước mới tâm không động. Cái người mà còn nghèo thấy tiền còn tham. You poor, you see money, you say, oh, this is so nice. Right? Có bằng cớ cho quý vị thấy cái người có phước và người không có phước khác nhau chừng đó thôi. That's the difference between those with blessings and those without.
Người thiếu phước được ôm cứng, ôm chặt. Người young, they have enough blessings, you hang on to what you have because you're afraid to lose it. When you have a million houses like Buddhism, you lose one house, nhưng còn ngược lại cô có ngân cái phước cô là 1 triệu cái nhà, mất cái nhà cũng vậy, cháy cái nhà cái gì không nhầm gì đâu. Thành cái đó cái tu bởi vậy. My conclusion, create blessings is critical to your ending of your suffering. Bởi vậy kết luận là sao? Quý vị muốn khổ, ngừng lại cái khổ là phải xả phước. You work, you create blessings, làm việc, tạo phước thì sẽ hết khổ. That's how you end suffering. You feel you suffering, quý vị cảm thấy đang khổ thì phải làm việc, phải tu, tạo phước thì hết khổ. You feel you suffering, you work, you create blessings, okay? You cultivate. That's how you end suffering. Any questions? Ai thắc mắc gì không? You know how blessed we all are. Quý vị biết, quý vị có phước cái đứa con chừng nào nghe được cái bí mật này. You have so many blessings. That's what enables you to hear this particular dharma of ending all your sufferings at once. Cái pháp là pháp đặc biệt, nó tiêu trừ hết tất cả những khổ của mình ngay một lúc. And that's what's special about Patriarch Sutra. Và cái pháp lục tổ này nó đặc biệt cái đó. Đến cái người Phật tử bên Phật giáo mình cũng rất là tôn trọng, tại vì the Buddhists revere the sutra because it's the sutra that explains about sudden enlightenment, the instantaneous ceasing of all suffering. Cái đốn ngộ là cái pháp mà nó giúp quý vị lập tức tiêu trừ hết tất cả cái khổ. Questions? And you know, people of the world don't know about it. Quý vị biết sự thật, những người thế gian ta đâu biết cái pháp này đâu, không biết. Cái pháp mà khiến cái khổ quý vị nó ngừng ngay lập tức. Có Phật giáo mình mới có. I repeat again, only in Buddhism. Do you have, can you hear of a particular dharma that's proven to liberate you instantaneously? All right? Go to 158. Sau khi tấm trong 158. After, yes? After you become enlightened. Là bởi sau khi quý vị đắc giác ngộ. So my final answer to Anna, should I work and so forth? Absolutely. Work because that's part of your responsibility. Like Mahavir, he works because he has to support himself. Yes? But the fact that you're working, you're creating money, okay, is only a reflection of your blessings. That's why the wise person uses those to create even more blessings. That's what happened to Mahavir. He has the blessings already. So even being poor, he's not overwhelmed by being poor because his blessings. Does it make sense? Thay bởi vì trở lại câu chuyện ông Mã Viện đó, cái vị thấy ông Mã Viện người có phước dễ sợ, mặc dù nghèo khó dễ sợ mà không bị cái nghèo khó nó kềm chế mình. Đấy, thành đi làm việc để mà tạo, để mà tự để sinh nhai. Đó. Mà khi mà vì có phước quá thành ra làm ra được nhiều tiền. Because his level of blessings, he became rich. Because he has even more blessings than that. That's why he can give it away without, here, take the house, take my house, take my wife. I have many more. Cũng giống như là cô Quận Ngân này, khi mà cô có 1 triệu cái nhà rồi, ok? Thì cô nói này cô muốn cái nhà, tôi cho cái nhà. Cái bà cụ kia hết.
Ê bà cụ kia, bà cụ kia, muốn nhà không? Cụ cho cái nhà. Okay. And cô Yin stands by the street corner. Cô đang đứng ở góc đường. And his sign says, "House is to give away." Để cái bản. Tôi không có xin tiền đâu nghe. Tôi đang cho cái nhà quý vị đó. I give away houses here. Thế gian này ít có người đó lắm nha thầy ơi. Tại nhiều nhà cho cái nhà nhầm gì, cho 2 cái nhà nhầm gì, 100 cái nhà nhầm gì, đúng không? I tell people, when you have a million houses, give away 100, give away 1,000. It's no big deal. Cái ý thầy nói là khi mà quý vị giàu quá, có phước quá, cho cái nhà chẳng nhầm, thấy chẳng đúng, nào đúng vậy. Okay. You're so rich that you lose a house, you give away a house, big deal. It's not. That's how you become enlightened. Như vậy mới giác ngộ. Bà cụ vẫn nói là một nhà vẫn chưa đủ. She said my house is too small. No, she wants a bigger house. Muốn cái nhà rộng hơn tí hả? Rộng hơn tí. Xây cái lầu lên đi. That's a build second story. Did it make sense to you? How is it someone so stupid they give a house? Big deal. Sao cái người mà đưa cái nhà mà nói là có thể nói cái nhà mà nó cái nhà thôi hả? Đưa hết tài sản chứ, đưa nhà nhầm gì? Why? Tại sao vậy? Tại người ta giàu quá, đưa nhà ta tỉnh bơ. He's so rich that one house is not going to affect you. Cái gì thấy sự khác biệt không? Cái người thế gian ta nhìn ta qua là bao nhiêu tiền, bao nhiêu của cải, có được hãnh diện dễ sợ. Còn cái người mà xuất thế, người ta nhìn của cải, cái đó là cái chuyện tầm thường, không có gì mà phải coi là ghê gớm, cái gì là hay ở đó. Như ông Mã Viện, người Mã Viện không phải người phi, không phải người tầm thường đâu. I assure you, just like Mã Viện, okay, he's no ordinary man. For him not to be impressed by his wealth and give it away just like that, it's like we're giving one house. Này giống cái ông Mã Viện, thầy kể chuyện cái ông Mã Viện đó, Quảng Ngân biết là không khác gì là cô hết, cô giàu không được, cô cho cái nhà tỉnh bơ, tại ông Mã Viện ông cho tài sản ông tỉnh bơ, ông theo nhầm vậy. Dễ sợ như vậy, giàu nó độ như vậy. Còn người nghèo như Bill Gates là sợ. Rồi Bill Gates say, oh my God, I want to be richer. Nghĩ tôi muốn giàu hơn tí để tôi mới đệ nhất giàu nhất. I want to be the richest man on earth. Are you kidding me? There are many people richer than him. He just doesn't know. They don't reveal themselves. That's all. Cái thế gian biết bao nhiêu người giàu không? Bill Gates. Nó không thèm lộ ra thôi. Rồi làm cái gì? You buy that? Does it make sense to you, sir? If you're really rich, you're not attached to things. That's why these people who are enlightened have tremendous level of blessing. Nên quý vị thấy không? Những cái người thực sự mà ta giàu có, ta không có màng đâu, không có ham tiền đâu, không ham của cải đâu. Thực sự ta giàu như vậy, nó độ như vậy. Thì bởi những cái người giác ngộ được đó, tại vì cái phước báo họ lớn quá đi, thành họ không màng cái gì hết á, không ham cái gì hết á. It's the only way that's possible. Cách duy nhất của có thể có được là các phước lớn quá đi. Agree? You're not there yet. Keep on creating blessing. Chưa tới giác ngộ thì lo mà nó tích trữ cái phước lên. The more blessings, the happier you become. Càng phước càng nhiều, sẽ càng sung sướng. Okay.
So the sixth patriarch became enlightened. Ngài Lục Tổ biết là mình giác ngộ. When you reach fourth stage Arhat, you will know. Khi mà quý vị đắc tới tứ quả La, quý vị sẽ biết. Okay? You will know. You're there. Quý vị sẽ biết. And that's why he says, I better get certified because you never know. Khi mà quý vị tới giác ngộ rồi, là cái pháp, cái cầu thì cái tức của ta xác nhận cho, tại mình không biết tại sao mình quay vậy, tại sao? Because when your mind is confused, là khi mà cái óc quý vị nó còn mê muội, you can imagine, quý vị tưởng tượng, nó khiếp vậy thôi. It's very scary state. When you just confused, khi quý vị còn mê muội, you ask stupid questions, khi hỏi câu hỏi dốt dễ sợ. Hỏi câu hỏi dốt đặt luôn mà cái ngồi rung đùi khoái chí. Thế ông thầy giải môi hột ra. See the master, you're perspiring like crazy. It's because he feels sorry for you. Ông thầy chảy mồ hôi tại vì ông thầy thấy cái gì dốt quá, tội nghiệp quá này. You don't believe it? Quý vị không có tin thầy phải không? Shame on you. Because when we are confused, we know. Khi mà quý vị mà khi còn mê muội, okay? Đức Phật biết rằng, the Buddha knows that you're capable of imagining anything. Quý vị lúc mê muội có thể tưởng tượng bất cứ cái gì. You think of yourself as Buddha, tưởng tượng mình là Phật. You think yourself as God, tưởng tượng mình là Thượng Đế. You think yourself as irresistible. Mình ngon dễ sợ. Okay? That's the nature of confusion. Đó là cái bản tính, cái vô minh của mình. You think so hard, nghĩ là mình ngon là như thế. Alright, you're so special. Từng người rất là đặc biệt, xuất chúng. Imagine all those things, tưởng tượng ra được hết. Okay? And that's why you need to go find someone who can recognize you. Lúc khi quý vị giác ngộ rồi quý vị tìm gặp cái người mà có thể thấy được là quý vị đã giác ngộ. They can see you. And they say, yes, you are it. Người ta mới nói đích thị. Như thị. You don't say, I made it. Oh, hallelujah. Đừng có nghĩ là mình đắc rồi la hét là Vajra là đệ nhất thiên hạ nhân. Thiên hạ đệ nhất nhân. Alright? Because these types of people are very difficult to find. Những cái người mình nhìn ra được cái trình độ quý vị rất khó kiếm. They said, you are enlightened. Cái người này đã đắc giác ngộ. Those are very rare. People are very rare. It actually is a gift. Đó là một cái ơn trên, nó ban cái ơn cho mình. It's not like you go to Forbes and say, hey, look at my bank account, I'm a billionaire. There's no such people. Okay? And so how do you seek certification? Vì làm sao mà tìm cái sự chứng nhận bây giờ? Okay? There are two ways to do it. My master says two ways. Ngài Tiếng Hoa dạy có hai chỗ. Hai cách.
He's from my master. I didn't see it translated. Okay. 2 chỗ. 2 cách. Number 1, you have someone called with no advisor. Cái người gọi là người thiền tri thức, ta thấy được cái, he says, yeah, you're not bad, well, good. Okay. So this person has this good knowledge. Cái người này có cái thiền tri, cái tri kiến rất là tốt. It's very good for you. Okay. That's what they call good no advisor. Cái người này biết thì phải biết. They really know. And all the good no advisors have been certified. Những cái người thiền tri thức này đều là được xác nhận rồi. That's why it's funny thành ra cái chuyện. I have a student who is in Europe. Có một học trò bên Âu Châu. And very, very eager, and he loves to practice, cultivate, thích tu, practice Mahayana, tu pháp đại thừa thích vậy sao? And then he says, we keep on telling you, in Mahayana we stress you should go look for good advisor. And bên đại thừa, thầy nói bên pháp đại thừa chúng tôi là chuyên môn nhấn mạnh cái phải tìm thiền tri thức. Okay? So what did he do? Ông làm gì? He tried to go to see this famous Taoist priest, muốn kiếm cái ông thầy dạy đạo giáo, or chi cung or whatever, hoặc là khí công này nọ. And he doesn't realize that good no advisors actually refers to these people who have been certified to be enlightened. Ông không hiểu rằng tại cái người Tây phương, you Westerners don't realize that because in our jargon from GKA, good no advisor, bên cái Phật pháp mình đó, cái chữ thiền tri thức đó, là ý ngầm là những cái người này đã đắc giác ngộ rồi, đã được chứng nhận rồi. The good no advisors is a jargon in Buddhism that means that they've been certified already. Once certified, they can recognize the next one. Một khi họ xác nhận được rồi, được chứng nhận rồi, họ có thể nhận được những người khác. Okay? So to go to a Taoist teacher probably is not a good advisor. Thành cái người mà tới ông bên đại giáo chắc là không phải. You go to the Hindu teacher, they're probably not good advisor. Tới cái thầy bên Ấn Độ giáo họ không biết. Alright. So the first way to get certified, cách đầu tiên mà quý vị có thể làm để được xác nhận là gặp một người thiền tri thức. That is why in China they would travel distances when they hear a good no advisor. Thành cái hệ thống đại thừa với người Tàu, người Trung Hoa, Việt Nam cũng có, Vietnamese đâu em. Một phái liên master xỉn chửi nói như thầy thì là buồn. So he lost interest, nói như thầy chán ngủ. Vietnam, you can tell that the Dharma, they don't have the Mahayana Dharma there because they are not taught to go look for good advisor. Tại người Việt Nam không được dạy là đi cầu thiền tri thức. Ai cũng là mày ở với tao không được đi. Thì I will say you stay in my temple, you cannot go to the next temple. You go next temple, what happens? Qua cái chùa khác là sao? Hả không? Tu di tam tộc. 3 generations? Not quite, but maybe 1. Alright? So that's why in Mahayana, we strongly encourage you to go look for good advisor. Cái pháp chúng ta là pháp khuyên quý vị nên cầu thiền tri thức. Why? Because with that kind of mindset, okay, you will have the chance to be certified by these knowledgeable people. Vì nhờ cái pháp đó, quý vị sau này trong tương lai có thể được người thiền sự có trí huệ xác nhận cho quý vị. And what's number 2? Tuy nhiên chuyện gì sao?
you cannot find a good no advisor. Cái phương pháp tên gì mà quý vị có thể dùng, tại vì trong thời buổi này không có thiền tri thức, especially now dark ending age, there's no more really good no advisors out there. Rất ít người thiền tri thức. Alright. For example, ví dụ you have these so many temples, biết bao nhiêu chùa, so many Buddhist association, biết bao nhiêu cái hội Phật giáo. Okay, you go to each of these association, tới những cái hội that may consist of many temples, cái hội có thể nhiều chùa. You'll be hard pressed to find a good advisor. Khó mà kiếm được thiền tri. So làm sao bây giờ cái thời mạt pháp, this is nature or dharma anyway. Mạt pháp làm sao bây giờ? Sao bây giờ? The second way is to use sutras to verify. Các cái gì là dùng những cái kinh điển để mà tự xác nhận. Okay. So you can use both. Hoặc cái người dùng hai cái, vừa dùng kinh, xong tới gặp cái người ta phải xác nhận. Okay. Hoặc là người ta xác nhận rồi sau về coi kinh, các người xác nhận không biết là có đúng là kinh chạy không á. Okay. So you can use both. So what sutra? Kinh nào? Kinh Lăng Nghiêm, the Srangama Sutra, that's my favorite. Kinh Lăng Nghiêm là kinh thầy thích. Vajra Sutra, kinh Kim Cang. There are sutras that will detail your level of attainment. Có những cái kinh nó cho quý vị thấy cái trình độ quý vị đạt được. If you understand the sutras, nếu quý vị hiểu những cái kinh đó, họ nói cho quý vị thấy. Okay. That is why in Mahayana, bởi bên đại thừa chúng tôi, we stress explaining sutras for you. Chúng tôi nhấn mạnh cái tầm quan trọng của giảng kinh cho quý vị nghe. Okay. Questions? Ai thắc mắc gì không? So back then, the sixth Patriarch has a lot of blessings. Quý vị thấy đời đó, Ngài Lục Tổ có nhiều phước, because he's illiterate, người vô học. He cannot read sutra, đọc kinh không được. But he has a blessing. That's why he knew that he had to go to YongHua to seek certification. Hồi đó vì không có học thức nhưng đều có đủ phước, thành ra hồi đó có một cái hệ thống hiện tri thức gọi là Hoàng Mai. Hoàng gì đó? Hoàng Mệ. What's Hoàng Mệ? Hoàng Mai. He went to Hoàng Mai to tới chùa Hoàng Mai. He went to Hoàng Mệ to seek certification from the fifth Patriarch. Hồi đó biết là ngũ tổ là người thiền tri thức, thành tới đó là mình xin được ấn khả, được chứng nhận là mình đã đắc được giải thoát. Alright. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Yes, ma'am. So when he went to see the master HuiNeng, did he knew that he need to go there to for the certification, or he just had feeling that he just need to go and then later he found out and get the certification? He basically went to YongHua to learn more. Okay. Also, he didn't know about certification. Or learn more and verify his understanding that he really ceased to suffer. Okay. Thì hồi đó ngài Lục Tổ đó, lúc mà mình đắc đạo rồi đó, thì
muốn tới gặp ngài Ngũ Tổ để mà học hỏi thêm và được xác nhận là mình thực sự muốn còn khổ, chứ không phải mình tưởng tượng. It's not his imagination that he ceased to suffer. He said, is this for real? Ngài tới hỏi, có đúng thiệt không? Phải con thực sự con không còn khổ nữa. Okay. Is it true that my tormentors can no longer torment me? My depression. Is it true that my depression cannot suffocate me anymore? Có phải đúng là cái mình chán đời con không thể nào con hụt thở? Is it true that stress in life cannot? My poverty, the stress from my poverty does not. I'm no longer bothered by it. Why I'm just simply crazy. Em tới hỏi thứ là cái đau đớn của cái khổ sở, của cái nghèo khó của con, nó không thể nào ảnh hưởng con được. Cái đó thiệt là tại vì con chỉ nổi khùng thôi. You see that? It's possible you have gone to a temporary state insanity. What do you know? How can you be sure? How can you biết được? Okay. So you realize the importance of getting the step. Nên quý vị thấy cái quan trọng dễ sợ. Khi mà không có được chứng nhận làm sao quý vị dám đi tiếp? If you don't have certification, how dare you continue? You say, oh my God, how do I know? Sao mình biết đúng đường được? Alright. 159. Tấm 159. The fifth patriarch recognized him as a Dharma vessel and transmitted the robe and Dharma. He thus inherited the patriarchate. The time was the first year of the reign period, Long Shou, second year, Xin Liu, 8661. 五祖继之复义法，令什么？令师主位 ，right？ 使龙朔元年辛酉岁vậy. Ngũ Tổ nhận là pháp khí nên trao cho y pháp, dạy nhận ngôi tổ sư. Lúc ấy nhằm đời đường cao tông, ngương niên long sóc năm Tân Dậu. Slide 160, tấm 160. The fifth patriarch recognized HuiNeng as a Dharma vessel. Thì Ngũ Tổ nhận ra là HuiNeng đó, ngài HuiNeng đó là một cái pháp khí. This is a very Buddhist concept. Đây là một cái quan niệm về Phật pháp. Only Buddhism we have. Okay. What's a Dharma vessel? Cái pháp khí là cái gì? Pháp khí á, là theo cái từ điển là có 6 loại. There's 6 types of Dharma implements. One to adorn the way place. Thứ nhất á, là làm trang nghiêm cái đạo tràng. So you have umbrellas, garlands, banners and so forth. Trang nghiêm là gì? Những pháp khí quý vị dùng là có thể là trướng này, cái hoa này, mấy cái lòng này, okay, mấy cái này. Okay, those are the things you use to adorn the way place. Những cái dụng cụ mà quý vị dùng, những cái mà quý vị dùng để mà làm trang nghiêm cái đạo tràng, gọi là một cái pháp khí. Or it's an offering, hoặc là một cái use for offering, dùng hoặc những cái đồ để dùng để mà cúng dường. You have the censer right there, cái lư hương. You have bowls, có mấy cái tô để mà ăn, okay. Bowls, offering bowls. You have vases, có mấy cái bình, okay. All those are used for offering, những cái pháp khí để dùng để mà cúng dường, okay. Plates, okay. Those are Dharma vessels. Đây là những cái pháp khí.
Or some to announce the time, hoặc là đời xưa có những cái pháp khí để mà dùng để mà quay thì giờ, drum and bell, trống với lại chuông. What for? For example, ví dụ, we don't do it here in Luma. Cái đây cái chuông này nó nhỏ, because we too tiny. Cái chuông chúng tôi mắc cỡ quá, too small. In a big temple, trong cái chùa lớn, when the Famjang wants to convocate the assembly, the whole temple, bên cái chùa lớn, gọi là người phương trưởng muốn gọi tụ họp lại. They don't go and use your Samsung phone. Họ không có dùng cái Samsung của cái vị đâu. Okay? They don't use it. They don't have. Hồi xưa không có máy. Okay? So what they do, họ làm cái gì? They take a big drum, cái trống to, and they tum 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 tum. Okay, họ đánh trống. Okay, so the whole temple hears that drum, and they all know that they're supposed to go to the assembly hall. Họ đánh trống như vậy, những người trong chùa ta nghe đó, người ta biết cái điều trống đó là cái điều trống để tụ họp lại nơi cái hội đường. So far so good. Or for example, when you have the Dharma assembly, hoặc là nếu như có pháp hội, and you have so many people, có nhiều người, and people are standing in line, người đứng sắp hàng đợi phòng tắm. People go and have a tea, đang uống trà. People are talking, you know, did you see it? You know, hoặc là đang nói chuyện tầm phàm với nhau. Okay, so what we do, instead of going there and person taking a biểu trai sư cô hàng luyện hiền luyện đó đi phải nhắc, you know, hey you stop gossiping, go here xiển duyên. Instead of making xiển duyên, go and eat and stopping text from gossiping with other people, you hit the drum and you hit this thing here, cái gì đó này, right? Xiển duyên, that thing there, okay. That's one song to start there. Line dance. So the tune you do to tell you what time, to remind people that it's time to do something. That's the announcing time, Dharma vessel. Này có những cái loại pháp khí, những cái trống chuông để báo giờ cho quý vị. Okay. Thời giờ tới, and time has come. Or the containers, hoặc có những cái loại để mà đựng đựng. You see, this is the container right here. Quý vị thấy, đây là một cái đồ đựng. Alright. And then there's personal utensils. Có những cái đồ dùng mỗi ngày. Những mấy thầy mấy cô có những cái mấy cái bát, mấy cái đũa. So you have the bowls, you have the Korean chopsticks, the Samsung. See, I have an agreement with my Korean disciple to talk about Samsung from now on because we're mature. So the things you use mỗi ngày, có những cái khí cụ mà mình dùng mỗi ngày. And finally, there's some secret school Dharma instruments. Cuối cùng là pháp khí, là những cái bảo vật bên mật tông đó. Có những cái, for example, we practice it for two hands and eyes. Sao hàng gì? Chùa chúng ta là chuyên môn tu với pháp thủ nhã. Okay, what for? Pháp thủ nhã tu là cái gì? What for? What happened to the lady who can know? Cái cô bạn con Ngân sang ngày này không tới. Cô gì đó? Cô Anh hả? Đúng rồi, cái cô mà chuyên môn đi theo cô kia cắt. Có công chuyện 2 ngày. 2 ngày luôn. Con mà đi qua khác là qua. She's traveling. She's out of state. Thì
when you practice these hands and eyes, quý vị biết cái thủ nhãn của tu đó, you suppose you can use a actual physical thing. Quý vị có thể dùng một cái đồ vật dụng, okay, made of precious things, làm bằng đồ quý, could be gold, bằng vàng, could be chandana, incense wood, có thể khắc bằng hương chiên đà, and you gild it, rồi xong rồi mạ vàng, niền vàng, okay, and you use it. You say, so you hold this. I will show you comes we use there is something called a whisk. Cái phất trần đó that I use để dùng để mà quất học trò, beat up on my students. We only do it once a year, một năm làm một lần thôi. Okay. Một níu đau. Yes. He says, Master, remember to beat more than the others. Okay. So these are the things when you use them in your practice, they actually become empowered. Cái vị dùng nó, cái vật thực sự dùng cái gì đó, nó trở thành linh. So for example, ví dụ, my master, he uses the whisk. Ngài Tiến Hóa, ngài dùng cái phất trần. Okay. You know what is it? Phất trần làm cái gì? It removes obstruction. Nó gạt những cái chướng ngại của cái gì. So for example, thành ngài luyện, gọi là luyện đó. The Taoists, they practice these immortal elixirs, the pills, okay, of immortality. Actually, not immortality, it's lengthening life. That's all. Thì họ tu cái linh đan, họ luyện cái linh đan. Phật giáo mình có bốn cái loại vũ khí khác nhau. In our lineage, we have 42 different kinds of weapons, if you will. 42 loại vũ khí. We have cung, tên, right? See, my students are like, yeah. Oh, it's so cool. Cung, tên, we have bow and arrows. We have what? Scepters. We have what is it? The thing to open the hells. Cái loại mình có cái là vũ khí để mở cổng địa ngục. Open the hells. Ngầu không? Isn't that cool? Yeah. Or we have a bowl, hoặc mình có cái tô, cái bát. So when you sit, quý vị bình, your knee hurts. Your knee hurts. No more pain. Ngồi thiền chân nó đau. Hết đau. No mass. Okay. People are dead. Người ta đang sắp chết tới nơi rồi. I cannot tell you with this one here. Cái này nói cái gì cũng được. Still lives. Người ta sắp chết tới nơi. Sống tiếp. Oh, this Momo here. Cái Phật trần là sao? My master has a real one. Ngài Tiến Hóa là luyện cái này. Okay. So he alone is his student. Ngài cho học trò mượn. He says, you go there, and học trò tới sao? Có người tới nói, bạch thầy, con lưng rồi con đau. He says, someone comes to his disciple and says, my back, it hurts so much, master. Lưng con đau. Thế Phật trần phất hết đau. Cầm Phật trần phất hết đau. Why? Chase away his obstructions. Đuổi cái chướng ngại. See that? So
these are called secret school Dharma instrument. Đây là cái ví dụ quý vị thấy, đây là những cái vũ khí bên mật tông. That's a Dharma vessel. Đó là một cái pháp khí. Now you know. Bây giờ biết rồi. Bởi vậy, that's why the four two hands and eyes is. What is it? Zero. No! Number one. This is number one. You German people. In America, this is number one. My students are so confused. Học trò thầy nó khơi, they cannot tell from 1 to 3 to 0 to 1. Or 30. Okay. Cái mật tông mình keep. I mean, this is why. This is why. You know, the disciples, the Chinese disciples, quý vị biết mấy người Phật tử Tàu đó, they come to the temple and offer these Dharma instruments, secret school Dharma instruments to the master. Họ mấy học trò bên Tàu đó. Nhưng bên hệ thống này Trung Hoa, họ cúng dường mấy cái đồ này cho mấy thầy mấy cô. Okay. Alright? Because when you practice them, they become magical. Anyone can use it. Một khi mình luyện rồi, ai xài cũng được. You don't need to be there anymore. Cho mượn. You can loan it out. $400 per minute. Mỗi phút $400. Still a good deal, vẫn rẻ. But I took it on free for Black Friday. Yeah, Black Friday. Black Friday, first 5 minutes free. Okay, you guys are just a bunch of jokers. So next time we do 161, okay? Nâng cao mình cái tấm 161. Alright, thank you everyone. Okay. Please. No more hard questions. That's all I ask.